Trong rừng có nai, có thỏ, có sói, có hổ và rắn, có loài dậu đổ bìm leo, có loài nhảy bổ vào cắn, có loài ăn không nói có loài thừa nước đục thả câu, miệng thì cười, tay thì bắt, dao thì kề trước ngực đã lâu, rốt cuộc chỉ là cuộc vui, hết vui nhà ai nấy về, rốt cuộc tin vào bè.